thôi chứ bây giờ làm nào, đúng không? Một là chịu chết cứ để cho nó đau cố chịu. Rất nhiều người đau nhưng mà cố chịu, cắn răng chịu đựng, không dám nói với ai và cũng không có ý thức cái việc là đi điều trị hay cải thiện, và có một cái suy nghĩ rất là ngây thơ rằng là đấy là tuổi tác hoặc là già rồi thì nó phải đau. Thế tại sao nhiều người ta già rồi người ta có bị đau xương khớp đâu, đúng không ạ? Đó, cho nên là mình không thể nói như vậy được. Nói như vậy thì là có nghĩa là mình đang đối xử với sức khỏe của mình nó không thực sự là quan trọng. Thế thì cái giải pháp ấy thì vừa nãy mình có nói là nguyên nhân là do tập luyện, do lười vận động, đúng không? Thì bây giờ giải pháp đầu tiên là mình phải tập thể dục và tập đúng cách, kiên trì đều đặn. Nhà mình có đồng ý là cái việc tập thể dục nó tốt cho xương khớp không? Có. Tập thể dục cực kỳ tốt cho xương khớp, được không ạ? Không tin cứ thử tập mà xem. Nhưng mà với điều kiện là phải đúng cách nhé. Nhà mình đồng ý không ạ? Tập đúng cách là như nào? Theo Quỳnh, như thế nào được gọi là đúng cách? Ví dụ như em đang tập yoga ấy, cứ nghĩ rằng là làm những cái động tác như thế thì là được, nhưng mà không phải. Nếu mà khi mà vào lớp học ấy thì cô giáo yêu cầu là tuy là làm như thế nhưng mà tay chân mình phải thế này phải thế kia và phải thở được nữa, để mình còn điều hòa cái lưu thông khí huyết nữa, và nó hỗ trợ cũng rất là nhiều. Đúng, tức là không phải cứ tập được thể dục là tốt. Tập thể dục đương nhiên là tốt, nhưng mà nó phải kèm theo một chữ, kẹp thêm hai chữ nữa, đấy chính là đúng cách, kiên trì và đều đặn, đúng không? Thế thì cái đúng cách này quan trọng lắm, nhất là những cái môn liên quan đến ví dụ như là yoga ấy. Vì là chị thì không tập yoga, nhưng rất nhiều cái người mà người ta tập yoga hoặc những người dạy yoga, người ta nói là nếu mà tập mà không đúng cách ấy, thì gọi là lợi bất cập hại. Đấy là cái số 1. Và cái nữa là đúng cách ở đây nó còn thể hiện ở cái việc là nó phù hợp với lại tuổi tác là một, số 2 nó phù hợp với vấn đề về cân nặng, và số 3 là phù hợp vấn đề về bệnh lý, đúng không? Những người ví dụ bị bệnh tim mạch chắc chắn là nó phải tập theo kiểu khác. Những người bị bệnh về xương khớp, béo phì thì tập theo kiểu khác, đúng không ạ? Hoặc là những người gặp những vấn đề tiền đình hay cái gì đấy thì phải tập theo kiểu khác, đúng không ạ? Theo tuổi tác, thanh niên thì tập khác, bà già tập kiểu khác, chứ không thể ai cũng giống ai được. Cho nên cái việc là tập thể dục thì tốt cho sức khỏe nói chung, tốt cho xương khớp nói riêng, nhưng đấy chỉ là những cái câu nói không mang tính cụ thể, mà nó cụ thể ở đây nó phải phù hợp, và đương nhiên nó phải cái yếu tố kiên trì đều đặn, nó là yếu tố quyết định. Còn tập mà đúng cách nhưng mà tuần mới được một buổi hoặc nửa tháng mới được một buổi thì chả để làm gì, đúng không ạ? Thì đầu tiên đấy là vấn đề tập thể dục. Thực sự là tập thể dục là một trong những giải pháp cực kỳ tốt cho xương khớp ạ. Không tin nhà mình cứ làm đi ạ. Rồi, duy trì cân nặng phù hợp, đúng không? Cân nặng phù hợp thì có nghĩa là chiều cao nào phải đi với cân nặng đấy. Không bao giờ có cái chuyện là thừa cân mà lại xương khớp không có vấn đề hoặc không có nguy cơ được. Rất nhiều người béo phì nhưng mà chưa có vấn đề gì về xương khớp, nhưng điều đấy không có nghĩa rằng là sau này người ta không có vấn đề về xương khớp đâu ạ. Cả nhà hình dung không ạ? Cho nên là mình cần phải có những cái kiến thức. Mình còn trẻ, mình chưa bị vấn đề gì thì mình phải hiểu ra cái điều đấy để mình bảo vệ cái bộ xương của mình. Và cái việc duy trì cân nặng phù hợp với lại cái chiều cao ấy, bộ xương ấy, thì cái cân nặng chuẩn ấy, thì nếu như mà mình không có những cái bảng biểu để mình tham chiếu ấy, thì cái cách tính dễ nhất ấy là lấy số lẻ chiều cao trừ đi 3. Ví dụ như bạn Quỳnh bây giờ cao bao nhiêu? 1m49 ạ, thì sẽ là 46 cân ạ. Chuẩn. Đấy, 46, nhưng mà đấy là trừ đi 3, là thông thường là những cái người mà người ta nhiều tuổi thì người ta trừ 3, nhưng mà thanh niên đấy thì người ta thích mảnh mai hơn tí thì trừ đi 5. Ví dụ 49 trừ 5 là khoảng 44 cân. Đấy, thì cái việc mà chiều cao cân nặng nó phải đi đôi với nhau thì cái khung xương nó sẽ không có cái vấn đề gì hết. Đấy là giải pháp số 2. Giải pháp số 1 là liên quan đến tập luyện. Giải pháp số 2 là liên quan đến cân nặng. Và giải pháp số 3 đấy là không nên ngồi quá lâu, ngồi gác chân vắt chân chéo. Ngồi làm việc thì hay có thói quen ngồi gác chân lên không em? Quỳnh. Có ạ, em thỉnh thoảng em cũng khoanh chân như chị nói lúc đầu ấy. Khoanh xong là ngồi ví dụ thoải mái. Một là khoanh, 2 là ngồi bình thường, ngồi chả bao giờ có thói quen hai chân song song chạm đất, đúng không? Mà kiểu gì nó cũng phải chân nọ đè vắt lên chân kia, đúng không? Thế nhưng mà cái việc mà mình ngồi vắt chân như vậy thì nó có một cái tác hại đến xương khớp. Đầu tiên là nó sẽ làm cho cái mình ngồi mình sẽ không được thẳng lưng, cột sống của mình nó sẽ có nguy cơ bị cong vẹo, và có thể nó sẽ dẫn đến cái nguy cơ bị lệch đĩa đệm, thoát vị đĩa đệm. Đấy là liên quan đến tư thế ngồi mà vắt chéo chân, hoặc là ngồi khoanh chân, hoặc ngồi nó không đúng theo kiểu tư thế là ngồi thẳng lưng và hai chân song song chạm đất ấy,
thì nó sẽ có những nguy cơ về xương khớp là như vậy, là nó sẽ có nguy cơ bị cong vẹo cột sống, nguy cơ bị thoát vị đĩa đệm, lệch đĩa đệm, rồi nó có những nguy cơ liên quan đến huyết áp tim mạch, và đặc biệt là cái tư thế ngồi đấy nó có thể dẫn đến cái việc là bị giãn tĩnh mạch chi dưới. Bởi vì khi mà hai cái chân nó vắt lên nhau ấy, thì cái máu lưu thông bắt đầu nó ứ lại ở cái chỗ đoạn hai chân vắt lên nhau ấy, nó dồn xuống cái mạch ở bắp chân, thì nó sẽ dẫn đến là cái phình cái mạch ấy ra và nó giãn cái mạch ấy. Thì cái tư thế ngồi ấy, nó cực kỳ là quan trọng. Tuy nhiên thì mình không thể ngồi từ sáng đến cả ngày là cứ ngồi hai chân song song được, thỉnh thoảng mình vẫn phải thay đổi tư thế, nhưng mà mình không nên duy trì cái việc là ngồi khoanh hoặc vắt chân quá lâu, nó sẽ ảnh hưởng rất là nhiều đến cái xương khớp của mình. Và cái quan trọng nhất, giải pháp quan trọng nhất về xương khớp, chăm sóc sức khỏe xương khớp hay chăm sóc bất kỳ một cái sức khỏe, cái cơ quan nào trong cơ thể của mình, đấy là có kiến thức. Và cái kiến thức cụ thể ở đây, ngoài lối sống 20% thì chế độ dinh dưỡng quyết định 80%. Cả nhà nhé. Sức khỏe tổng thể nói chung hay chăm sóc bất kỳ một cái bộ phận nào trong người mình ấy, thì 80% là do dinh dưỡng quyết định. Được không ạ? Bởi vì cái dinh dưỡng chính là cái thành phần cấu tạo nên những cái cơ quan trong cơ thể của mình. Nếu như mà những cái thành phần đấy tốt, cái cơ quan đấy tốt, thì dinh dưỡng đưa vào tốt, thì chắc chắn là những cái bộ phận đấy nó sẽ rất là khỏe mạnh. Cho nên kể cả chăm sóc vấn đề sức khỏe hệ xương khớp thì cái chế độ dinh dưỡng quyết định 80%. Cả nhà nhé. Nhà mình nhớ chưa ạ? Những cái yếu tố khác nó gọi là lối sống. Ví dụ như thể dục này, hay là tư thế ngồi này, đúng không ạ? Hay là cái việc là một vài những cái thói quen của mình thì gọi là lối sống. Và cái đó nó chỉ quyết định khoảng 20% thôi. Còn cái xương khớp của mình nó có khỏe mạnh hay không thì 80% là do cái việc mình ăn cái gì. Được không ạ? Xương nó cũng cấu tạo từ tế bào mà. Cho nên là tế bào muốn khỏe thì một là phải đưa vào những thứ nó cần. Những cái thứ nó không cần thì đừng đưa vào. Và cái số 2, đã đưa vào những thứ nó cần phải đưa vào đủ tỷ lệ, đúng cái lượng mà nó cần. Đưa vào nhưng mà nó cần 10, mình đưa vào 2 thì nó vẫn thiếu, đúng không ạ? Và thiếu cũng thành bệnh, mà thừa cũng sinh ra vấn đề. Cho nên là cân bằng là đấy chính là chìa khóa, đúng không ạ? Rồi, thế thì cái giải pháp là dinh dưỡng đúng cho xương khớp thì nhà mình nhớ là cơ thể của mình cấu tạo bằng tế bào, và tế bào nó luôn luôn cần 5 cái thành phần dinh dưỡng. Đó chính là nước này, là đạm này, vitamin, khoáng chất, chất xơ, chất béo tốt và chất bột đường. 5 cái thành phần dinh dưỡng này thì hàng nghìn tỷ tế bào của mình nó cần, cho nên những tế bào về xương khớp nó cũng cần những cái này. Được không cả nhà? Đó. Thế thì một cái câu chuyện là mình hiểu là thế tại sao mình uống đủ nước thì sẽ tốt cho xương khớp? Theo Quỳnh thì bây giờ là uống đủ nước thì nó sẽ tốt cho xương khớp, thì tốt như thế nào? Theo ý hiểu của em. Nước lọc tinh khiết nhé, chứ không phải là nước khác đâu. Theo Quỳnh. Em mở mic. Theo em thì cái việc uống đủ nước nó hỗ trợ gì cho xương khớp? Em nghĩ là nước thì nó cũng, tại vì là nó cũng chiếm cái lượng nhiều ở trên cơ thể ấy, và nó cũng như một chất dẫn chuyển, em nghĩ như vậy. Nước thì nó đóng vai trò là vận chuyển hấp thu dinh dưỡng, đúng không? Thế bây giờ mà dinh dưỡng mà muốn đi vào được xương ấy, thì nó phải được dẫn, được chuyển vào, đúng không? Thì nó phải đủ nước thì nó mới vận chuyển được dinh dưỡng đi vào xương. Và cái số 2 nữa ấy, là xương khớp ấy, thì cái dịch khớp ấy là khoảng hơn 90% là nước. Nếu bây giờ mình không uống đủ nước thì khớp của mình sẽ sao? Theo em? Sẽ khô. Chuẩn luôn. Khớp mà nó khô mà nó cọ vào nhau ấy thì nó đau thôi chứ gì nữa. Thế bây giờ em bị mấy cái đĩa cái chỗ nào rồi, đốt nào rồi? Bác sĩ chỉ bảo là thoái hóa đốt sống phổi. Em cũng không biết là đốt sống mấy. Đốt Nhưng sống em đấy thì đấy chính là cái phần mà khớp nối giữa hai cái xương đấy, đúng không? Thì cái phần đấy chính là sụn đấy, chính là cái phần mà khớp đấy, đúng không? Thế thì nếu mà nước mà thiếu ấy, thì cái khớp nó khô thì nó sẽ có vấn đề thôi, đúng không? Ngoài ra ấy, thì đạm, protein chính là một trong những cái thành phần mà cực kỳ quan trọng cho xương khớp. Và đây chính là một trong những thứ mà rất nhiều người đau xương khớp không biết. Họ chỉ nghĩ rằng là đau xương khớp là do thiếu canxi và chỉ có tập trung bổ sung canxi thôi. Nhưng nhà mình phải hình dung là đạm chính là thành phần cấu tạo nên tất cả các cơ quan trong cơ thể của mình. Trong đó nó có xương khớp. Và cái thành phần mà cấu tạo nên cái hệ thống sụn khớp của mình ấy. Nhà mình có biết là nối giữa hai cái xương chính là một cái lớp sụn, đúng không ạ?
Thì cái thành phần để cấu tạo nên cái sụn đấy chính là đạm, là protein. Cho nên là đối với những người bị đau xương khớp thì cái việc mà họ ăn đủ đạm cực kỳ là quan trọng. Nó sẽ giúp cho cái hệ thống xương khớp của họ cải thiện rất rất nhiều luôn ạ. Ngày xưa Hải không hiểu rõ cái điều này, cho nên là chăm sóc rất nhiều những hội viên có vấn đề về xương khớp, mặc dù mình đã cho họ sử dụng dinh dưỡng rồi là cũng bổ sung xương khớp, nhưng mà lại không có cải thiện nhiều. Nhưng mà sau khi mình hiểu rằng là cái việc ăn đủ protein ấy thì nó sẽ khắc phục cái tình trạng đau xương khớp rất nhiều, cho nên là sau này những người bị đau xương khớp ấy thì đã rất là dễ dàng phục hồi thông qua cái chế độ ăn đủ đạm. Còn vitamin và khoáng chất thì đương nhiên rồi, đúng không ạ? Nói đến xương khớp thì chính là nói về khoáng chất, đúng không ạ? Nhà mình có biết là trong xương của mình nó có rất nhiều loại khoáng không ạ? Không phải chỉ có canxi đâu ạ. Canxi là khoáng chiếm nhiều nhất, nhưng ngoài ra nó còn có những cái loại khoáng khác ạ. Và chất béo tốt cũng chính là một trong những thành phần làm bôi trơn các cái khớp của mình cực kỳ hiệu quả. Chất bột đường đó, thế nên là xương nó cũng cần 5 cái này nhé cả nhà nhé, được không ạ? Đấy, muốn xương khỏe thì phải cho tế bào xương nó khỏe, mà muốn cho tế bào xương khỏe phải cho nó ăn đúng thứ nó cần, và phải ăn đủ lượng, không thừa không thiếu. Thừa cũng bệnh mà thiếu cũng có vấn đề. Nhà mình hình dung chưa ạ? Đó, hay không? Đau xương khớp người ta lại bảo phải ăn đủ chất. Rồi, một là phải cái dinh dưỡng tốt cho xương khớp thì cho vào đủ, nhưng mà những cái thứ mà gây hại cho xương khớp thì không được cho vào. Nhà mình hình dung không ạ? Nhà mình hiểu ý này không ạ? Có nghĩa là chăm sóc sức khỏe xương khớp thông qua cái chế độ dinh dưỡng. Thì một là những cái dinh dưỡng tốt cho xương là phải đưa vào đúng và đủ thành phần nó cần, đúng tỷ lệ nó cần, đúng lượng nó cần. Nhưng mà những cái nhóm chất dinh dưỡng mà gây hại cho xương mình phải biết để mình tránh. Và đây là một trong những cái nhóm chất, những cái thức ăn mà nó gây hại cho xương rất nhiều. Đấy chính là đường này, muối này, cà phê này, thuốc lá này, nước có ga này. Đấy. Thì đây là những cái thức ăn mà nếu như mình nạp vào, những cái thành phần này mà mình nạp vào ấy, thì cái tác hại của những cái chất này nó chính là giảm hấp thu canxi. Để mình hình dung ý này không ạ? Tức là mình dùng những cái loại chất kích thích này, ví dụ như là cà phê này, thuốc lá này, đặc biệt là nước có ga nhá. Nhà mình nhá, nước có ga này, đường này, muối. Thì khi mình ăn quá nhiều những cái thực phẩm này vào thì nó sẽ, một trong những cái tác hại của những thực phẩm này là nó làm hạn chế hấp thu khoáng, và trong đấy nó có khoáng canxi vào trong xương. Cho nên là nhà mình thấy không ạ? Nhà mình hình dung những cái người mà Hải được đợt trước chăm sóc một số cái hội viên mà họ ở khu vực Tây Nguyên đấy. Nhà mình có biết là Tây Nguyên, khu vực Đắk Lắk, Buôn Mê Thuột ấy, là người ta có cái đặc sản gì không? Cà phê. Cà phê. Và cái thói quen uống cà phê của họ như thế nào thì nhà mình biết từ đây, đúng không ạ? Vì nhà trồng được mà. Trồng được. Đúng không ạ? Cho nên đặc điểm của người dân Tây Nguyên ấy, các cô chú anh chị có biết là họ là như nào không? Đau xương khớp cực nhiều luôn. Và những người trẻ cũng đã đau xương khớp. Vì cái khu vực đấy, thứ nhất là họ uống rất nhiều những cái đồ uống có caffeine từ cà phê. Và cái số 2, khu vực đấy là khu vực cao nguyên. Cho nên là họ có nhiều hải sản để ăn, giống như miền biển đó, hoặc giống như các thành phố lớn đó. Nhà mình hình dung không ạ? Tức là đúng rồi, cái thực phẩm để bổ sung khoáng chất canxi cho xương khớp thì họ không có. Ở khu vực đấy, hồi đấy Hải chăm một cái bạn nam bằng tuổi Hải, nhưng mà đau xương khớp rất nặng. Và khi mà hỏi chuyện ra mới biết rằng là khu vực đấy là khu vực Tây Nguyên, không có hải sản đâu các anh chị ạ. Có nghĩa là có những cái con ở trên núi rừng thì có. Nhưng mà cái con mà hải sản ở biển ấy thì cái khu vực đấy hầu như không có. Người ta không có mấy khi được ăn hải sản. Hải sản chính là một nguồn cung cấp khoáng chất rất là dồi dào, đúng không ạ? Nhưng mà cái bên cạnh đó, cái thứ mà tốt cho xương người ta thiếu, nhưng mà cái thứ mà gây hại cho xương thì người ta thừa. Và cái việc uống canxi đối với người Tây Nguyên ấy, nhà mình hình dung là nó thành một cái thói quen như nào chưa ạ? Uống cà phê ấy, đúng không ạ? Đấy. Thế thì cái thứ gây hại cho xương thì người ta rất dồi dào, và người ta có một cái thói quen uống những cái thứ đấy, là cái thứ mà giống như là ngày nào không có là không có được. Nhưng mà cái thứ mà tốt cho xương thì trong cái khẩu phần ăn uống hàng ngày của người ta rất thiếu. Cho nên là nhà mình phải hiểu nhá, ai mà đang có những cái thói quen dùng những cái thực phẩm không lành mạnh, ví dụ hút thuốc lá này, uống nhiều nước có ga này, uống nhiều cà phê có caffeine nhưng mà không phải caffeine tự nhiên đấy, mà là caffeine mà nó không, những cái thành phần không tốt đấy, đường hoặc muối đều là những cái thứ mà làm giảm hấp thu canxi. Cho nên là
mình phải hạn chế. Và lượng đường ấy là được khuyến nghị là từ 25 đến 35 gram, 37 gram một ngày. Muối thì 5 gram một ngày. Nhưng mà hầu như là đường với muối thì người Việt Nam chính là tiêu biểu của cái việc ăn nhiều hơn rất nhiều so với lượng khuyến nghị, đúng không ạ? Muối thì có khi là quả ngọt vẫn chấm muối, đúng cả nhà. Ăn cho Hải thấy là có người ăn dưa hấu vẫn chấm muối. Đúng không? Người ta bảo là ăn chua mới chấm Đúng. muối, chứ ăn những cái quả ngọt vẫn chấm muối. Vậy là có nghĩa là cái việc mình tiêu thụ muối quá nhiều, tiêu thụ đường quá nhiều, đấy chính là nguyên nhân làm giảm hấp thu cái việc là khoáng chất ạ. Và cần phải uống nước đúng đủ đều, được chưa ạ? Uống nước là nó rất tốt cho xương, bởi vì là trong xương nó khoảng hơn 20% là nước, trong khớp, dịch khớp của mình là hơn 90% là nước. Và muốn tế bào xương nó nhận được dinh dưỡng thì nó phải được đủ nước, thì nó dẫn dinh dưỡng đến được từng tế bào của xương, được không ạ? Được chưa? Một giải pháp đầu tiên là phải đưa đúng những thứ xương cần, và phải đúng cái tỷ lệ mà nó cần, đúng lượng mà nó cần. Lát nữa sẽ biết đúng lượng là bao nhiêu. Nhưng mà cái việc số 2 là phải loại bỏ những cái thực phẩm gây hại cho xương, được chưa ạ? Những cái đồ gây hại cho xương đấy chính là đường, là muối, là cà phê, là thuốc lá, là nước có ga, đúng không ạ? Và tại sao nó gây hại cho xương? Bởi vì nó chính là những cái thứ làm giảm hấp thu khoáng chất, và trong đấy là có cái khoáng rất lớn cho xương, đấy là canxi. Mình nhìn dung không ạ? Nha. Rồi, đây bây giờ để bảo là có kiến thức thì mình được biết là canxi chính là một trong những loại khoáng chất mà rất lớn, thành phần lớn nhất trong cơ thể của trong xương của mình ấy, chính là khoáng canxi. Vậy thì cái nhu cầu cơ thể cần canxi là bao nhiêu? Thì nhà mình hình dung đây nhá, nó theo độ tuổi. Thì ở trẻ sơ sinh ấy là nhu cầu canxi là 30 mg một ngày. Nhi đồng là khoảng 400, sơ sinh là 300, nhi đồng là 400 mg, người trưởng thành giống như là chị em cô cháu mình như này là 700 đến 1000 mg một ngày. Phụ nữ mang thai cho con bú là khoảng 1200. Được chưa? Tại sao phụ nữ mang thai cho con bú lại cần nhiều hơn? Theo cả nhà. Cho em bé bú nữa. Cho em bé bú. Thế lúc mà mang thai thì đã cho em bé bú đâu mà cũng phải cần bổ sung nhiều canxi hơn. Thì cái lúc đấy là tạo cái bộ khung cho em bé thì cũng phải cần canxi. Chuẩn. Cái lúc mà hình thành khung xương cho em bé thì phải rút cái canxi của mẹ ra đấy, để hình thành xương cho em bé. Cho nên là lúc giai đoạn mang bầu là hay bị loãng xương là như vậy. đúng. Vì là nhiều người là cái lúc giai đoạn có bầu, kể cả cái trong chế độ ăn hàng ngày cũng thiếu mà, cho nên không đủ canxi thì càng ngày nó càng loãng, nó càng thiếu thôi. Nhưng đặc biệt là lúc giai đoạn mang bầu cần rất nhiều. Vậy thì với cái nhu cầu 700 đến 1000 mg một ngày của chúng ta, thì nhà mình có biết là nếu như mà để ăn đủ cái này mà từ thực phẩm thông thường thì mình phải ăn cỡ nào không? Quỳnh biết không? Với nhu cầu 700 đến 1000 mg canxi một ngày này thì Không mình biết ạ. cần, nếu mà là ăn từ thực phẩm thông thường, mình cần ăn bao nhiêu không? Ăn cái gì và ăn bao nhiêu không? Em không biết là phải ăn lượng bao nhiêu. Nhưng mà em biết là tôm với cua thì giàu canxi. Chỉ biết cái đấy là nhiều canxi thôi, còn đâu nếu mà cần 700 đến 1000 thì cũng không biết là bao nhiêu, đúng không ạ? Đấy, vấn đề nó nằm ở chỗ đấy đấy. Vấn đề nó nằm ở cái chỗ là không biết. Cô Huyền có biết không cô Huyền? Chưa bật mic. Cô Huyền bật mic. Đấy, Rồi bật cô rồi nói đó. đi ạ. Cô có biết không? Có anh nào cũng biết sơ sơ vớ vẩn. Sơ sơ vớ vẩn. Rồi. Thế bây giờ cháu cho cô một thông tin là bây giờ để bà đáp ứng được đủ nhu cầu canxi một ngày, cô cần là khoảng 700 đến 1000 mg. Thế bây giờ quy ra thành những cái thực phẩm ăn hàng ngày mà nó nhiều canxi ấy, thì cô có biết là cần phải ăn bao nhiêu không? Cô thì ăn mỗi bữa khoảng 3 lạng tôm. Mỗi bữa 3 lạng tôm á? Thế ngày ăn 6 lạng à? 3 lạng mỗi ngày là 3 lạng tôm. Hình như đâu đó cũng được nghe thông tin này rồi, nên là bây giờ mình thuộc bài mình nhắc lại đúng không? Một ngày nếu như mà với cái người trưởng thành 700 đến 1000 mg canxi ấy, thì phải ăn đều đặn 3 lạng tôm, ăn cả vỏ. Đều đặn hàng ngày nhé, thì sẽ đưa được cái lượng khoảng tầm đấy vào trong người. Nhưng còn cái chuyện mà có hấp thu được không nó là chuyện khác, được chưa ạ? Có nghĩa là
ăn tôm có nghĩa là đưa được khoảng từng đấy, nhưng quan trọng là có thành canxi và nó có gắn được vào xương hay không, nó làm tăng mật độ xương hay không, thì nó lại là câu chuyện về hấp thu, chứ nó không phải là câu chuyện là ăn đưa vào nữa. Nhưng mình hình dung ý này không ạ? Hoặc là nếu không ấy, là một ngày mình phải uống đều đặn khoảng 1,5 lít đến 2 lít sữa, thì nó sẽ đáp ứng được khoảng 700 đến 1.000 mg canxi một ngày. Đều đặn nhá. Ngày nào cũng uống được khoảng hơn 1 lít sữa một ngày thì sẽ đáp ứng được cái lượng canxi cơ thể cần, đấy là 700 đến 1.000 mg ạ. Thế mình có đều đặn được ngày nào cũng ăn được 3 lạng tôm đều, hoặc là uống được hơn 1 lít sữa một ngày không? Đều không? Không. Không, đúng không? Đấy là đang kể những loại thực phẩm mà giàu canxi nhá. Còn đâu những thực phẩm khác nó có nhưng mà hàm lượng nó không nhiều. Được chưa ạ? Vậy là có nghĩa là từ cái nhu cầu, những cái kiến thức về canxi cơ thể cần như này, mình rút ra điều gì trong cái chế độ ăn uống hàng ngày của mình? Là nhà Rất là thiếu. thiếu đúng không ạ? hút nhiều ạ. Chưa cần phải có bầu, có chữa hay nuôi con bú, mà cái việc mình bình thường hàng ngày như này mình ăn cũng đã thiếu, đúng không ạ? Có một cái nghịch lý là gì? Càng nhiều tuổi thì cái việc là mất xương, mất canxi nó sẽ càng nhanh hơn lúc trẻ, hay là nó chậm hơn theo cả nhà? Nhanh. Đúng không? Thế nhưng mà lại từ lúc trẻ, từ lúc đẻ ra đến lúc già thì luôn luôn trong tình trạng ăn thiếu, đúng không ạ? Đấy là giải thích lý do tại sao mà khi mà về già ấy là ai cũng bị đau xương khớp là như vậy đấy. Thế nhà mình có biết là những cái người châu Âu hoặc người châu Mỹ ấy, người ta gặp rất ít vấn đề về xương khớp. Mình có biết vì sao không? Mặc dù người ta cao lớn 1m8, 2m, nhưng mà người ta rất ăn bơ sữa gặp vấn đề về nhiều. xương khớp. Đó. Trong khẩu phần ăn của họ có những cái thức ăn chứa rất nhiều canxi, hoặc là họ có thói quen dùng thực phẩm bổ sung. Đúng không ạ? Mình thấy là người nước ngoài người ta có ăn bơ sữa nhiều không? Phô mai các thứ không? Đấy là những chế phẩm từ sữa, hoặc là từ sữa bổ sung rất nhiều khoáng chất canxi. Đúng không ạ? Chưa kể là người ta còn dùng rất nhiều thực phẩm bổ sung cung cấp canxi. Đúng không ạ? Cho nên là mặc dù người ta cao 1m8, 2m nhưng mà chả mấy khi đau xương khớp đâu. Nhưng mà ở Việt Nam có bà kiểu hơn 40 cân thôi nhưng mà đau tứ tung khắp chỗ. Đúng không ạ? Đấy. Đấy là vấn đề đấy ạ. Nhu cầu cơ thể cần, và càng nhiều tuổi thì cái việc mất khoáng, mất canxi càng nhiều. Thế nhưng mà ăn thì lại cứ thiếu từ ngày này qua ngày khác, đúng không ạ? Thì nó cứ thiếu, đầu tiên là nó thiếu thì nó giật chỗ này nó vá chỗ kia. Sau khi mà nó thiếu nhiều quá, nó không còn chỗ để nó giật chỗ nọ nó vá chỗ kia nữa thì nó đau khắp toàn thân đi chứ sao nữa. Đúng không ạ? Đấy, cho nên là cái chỉ cần một chút kiến thức về cái nhu cầu về canxi là một trong những khoáng mà lớn nhất trong cơ thể của mình đã hiểu rằng là trong chế độ ăn hàng ngày của mình, chưa cần phải mang thai hay cho con bú đâu ạ, là mình đang ăn thiếu trầm trọng đấy ạ. Nhà mình hình dung ý này chưa ạ? Cho nên là đấy là lý do mà đau xương khớp đấy. Chứ lại còn kết hợp với việc là lười vận động, như ngồi một chỗ như chị hoặc như Quỳnh bây giờ đây này, chị ngày xưa, Quỳnh bây giờ này, hoặc là lại còn thêm cái lối sống là làm sao? Chuyên môn sở thích là cà phê cà pháo này. Số 2 là bây giờ lại thanh niên hoặc là văn phòng thì lại trà tư, trà sữa các kiểu này. Trà sữa thì nó rất là nhiều đường. Nhà mình hình dung không ạ? Cái việc tiêu thụ nhiều đường ấy chính là một trong những cái thứ nó làm giảm hấp thu canxi. Thì mình đã biết là vì sao mình gặp vấn đề về đau xương khớp chưa ạ? Thoái hóa chưa? Thoái hóa chẳng qua là nó thiếu trầm trọng nguyên liệu cho nó thì nó hỏng, nó thoái hóa thôi chứ có gì đâu. Mình cứ bồi đắp cho nó đầy đủ thì không bao giờ nó bị thoái hóa. Đó. Đó thì đấy chính là những cái giải pháp về kiến thức về những cái loại thực phẩm. Rồi. Và vitamin, khoáng chất là một trong những cái nhóm chất mà đặc biệt quan trọng đối với canxi. Đối với xương. Đúng không ạ? Và khớp. Thế thì một số loại thực phẩm chứa nhiều canxi mà chúng ta cần phải biết, đấy là những loại rau có màu xanh đậm. Xanh đậm ấy. Mà rau màu xanh đậm là những cái loại rau có nhiều canxi, ví dụ bồng tơi, hoặc là một số cái loại rau màu xanh nó đậm đậm đấy. Những cái loại chế phẩm từ sữa như là sữa chua. Đúng không ạ? Sữa chua là nhiều canxi đấy. Rồi thực phẩm bổ sung canxi, đúng không? Thực phẩm chức năng ấy. Nhà mình có thường xuyên có thói quen bổ sung thực phẩm chức năng bổ sung canxi không ạ? Có. Có, nhưng mà quan trọng là canxi hữu cơ hay là canxi hóa dược. Cái đấy nó lại là thuộc về kiến thức về canxi, đúng không ạ? Chứ không phải là cứ bổ sung là được đâu ạ. Cái phần kiến thức về canxi cực kỳ quan trọng. Bởi vì nếu như mình không có kiến thức, mình không lựa chọn đúng loại canxi ấy, thì lợi bất cập hại.
Xương thì chưa thấy chắc nhưng mà đã sỏi thận mất rồi. Mình hình dung ý này không ạ? Chưa chắc xương nhưng mà đã sỏi thận mất rồi. Thì đấy là cái kiến thức về bổ sung canxi. Thì cái phần này trong cái chương trình học 21 ngày ấy, thì mình cũng sẽ được học rất là kỹ. Lựa chọn cái cách, những cái lựa chọn những cái thực phẩm tốt. Trong đấy nó có canxi. Không phải là cứ có tiền mua canxi về uống là được đâu nhá. Không có đâu. Canxi hóa dược nó khác và canxi hữu cơ nó khác. Rồi. Phải bổ sung cả vitamin D3, bởi vì là D3 chính là một trong những cái khoáng chất mà dẫn canxi vào đúng chỗ. Có nghĩa là mình ăn tôm hoặc mình uống sữa ấy cô Huyền, là có nghĩa là mình đưa được canxi vào người. Nhưng mà quan trọng là cái canxi đấy nó dẫn được vào đúng cái xương để cho nó tốt cho xương hay không, thì nó lại thuộc về cái thằng D3. D3 nó giống như kiểu thằng dẫn đường ấy. Cho nên là nhà mình luôn luôn có một cái khuyến nghị là bổ sung canxi, nhưng mà nó lại phải kèm có cả D3, bởi vì D3 chính là dẫn canxi vào đúng chỗ. Đúng không? Nếu mà không có D3 ấy, là nó sẽ đưa lung tung, thay vào đưa canxi vào xương thì nó lại đưa vào nội tạng. Hay không ạ? D3 thì có trong cá thu, cá hồi, lòng đỏ, trứng, gan bò, ánh nắng mặt trời, cho nên trẻ con là hay mang ra ngoài nắng để cho các cháu tắm nắng để cho hấp thu vitamin D3, đều không ạ? Rồi vitamin C nhá, C này cũng góp phần hấp thu canxi. Vitamin C thì có trong các loại quả có múi, khoai tây, ổi. Trong ổi nhiều vitamin C lắm nhé cả nhà nhé. Trong ổi đấy ạ. Vitamin K2 là giúp gắn canxi chắc vào xương. Có nghĩa là nhá, nhà mình hình dung này, trong những cái loại thực phẩm ví dụ sữa hoặc là hải sản là nhiều canxi đúng không? Tức là mình ăn thì mình đưa được canxi vào miệng của mình, vào người của mình. Nhưng mà dẫn vào đúng chỗ thì phải có D3. Được chưa ạ? Rồi vào đúng chỗ rồi thì phải gắn được vào cái chỗ xương đấy, thì nó phải có K2. Nhà mình thấy không ạ? Chứ không phải là cứ tôi ăn được nhiều tôm cua cá này, hoặc tôi uống được nhiều sữa, hoặc là tôi dùng thực phẩm, tôi có tiền tôi mua canxi và tôi uống là đã ngon đâu ạ. Nó phải có cái sự vận hành. Ăn được canxi rồi nhưng dẫn được vào đúng chỗ, xong lại phải gắn vào cái chỗ xương đấy rồi, thì nó lại còn cả một ekip đấy. Đúng không ạ? Nhà mình thấy không ạ? Cái ekip là canxi này, D3 là K2 này. Thấy không? Nó cả một ekip nó mới làm việc, cái việc đấy nó mới trơn tru được. Cho nên là những cái kiến thức về dinh dưỡng cho xương nó quan trọng lắm đấy. Hiểu không ạ? K2 thì có trong thịt, trứng, pho mát và sữa chua. Tóm lại là những chế phẩm từ sữa nhá. Cả nhà, sữa chua và khoáng sữa ấy, rất nhiều canxi. Đó. Thì đấy là mình hiểu một chút về cái vai trò của vitamin và khoáng chất. Mình thì hiểu nôm na là khoáng chất, vitamin thì tốt cho xương. Nhưng cụ thể nó tốt thế nào thì là mình phải hiểu, đúng không ạ? Canxi thì tốt cho xương nhưng D3 là gắn, còn D3 là dẫn, còn K2 chính là gắn. Ngoài ra nó còn một số khoáng nữa cơ. Rồi, magie nữa cơ. Magie chính là tăng mật độ xương, phòng chống gãy xương. Magie có trong sô cô la, rau lá xanh, các loại đậu, sữa chua, ngũ cốc nguyên hạt. Khoáng nhá, magie cũng là khoáng chất. Tất cả trong xương của mình rất nhiều loại khoáng, nhưng mà cái hàm lượng khoáng nhiều nhất đấy chính là canxi. Ngoài ra còn có magie. Kẽm là hỗ trợ tái tạo xương. Kẽm có trong đậu, trứng, ngũ cốc nguyên hạt, sữa, hải sản, gia cầm và thịt đỏ. Trong thịt đỏ nhiều kẽm nhất cả nhà nhé. Trong hải sản rất nhiều kẽm, nhất là cái con gì nhỉ? Con hàu. Đấy, con đấy rất là nhiều kẽm. Đó. Cho nên là thấy không ạ? Cái việc mà để bổ sung khoáng cho xương ấy là nó không phải chỉ có canxi đâu, nó cả một ekip gồm một số loại khoáng và vitamin nữa cơ. Thì nó mới làm nhiệm vụ là đưa vào đúng chỗ, gắn vào đúng chỗ, dẫn đường vào đúng chỗ ạ. Chứ không nó dẫn lung tung đấy ạ. Nó mà dẫn canxi vào nội tạng hoặc là nó dẫn vào máu nhiều quá là có vấn đề đấy ạ. Rồi, thế câu hỏi đặt ra là những cái bữa ăn hàng ngày có đáp ứng đủ những loại vitamin và khoáng chất tốt cho xương chưa? Theo cả nhà, nếu mà ăn uống thông thường từ cơm rau thịt cá với cái thói quen sở thích và với cái kiến thức chưa đủ của mình thì liệu đã đủ chưa? Chưa thì Việt Nam bây giờ mới được gọi là thập niên xương khớp, chứ còn nếu mà đã biết cách mà đưa đủ vào rồi thì chả có ai bị đau xương khớp nữa, đúng không ạ? Thì đấy chính là vấn đề đấy ạ. Những bữa ăn hiện nay bây giờ thực ra mình kể cả mình có biết đi chăng nữa nha,
Các anh chị có đồng ý không ạ? Kể cả mình có học xong cái bài này, mình có biết được những cái kiến thức này đi chăng nữa, nhưng để mà thiết kế được nó đúng lượng cơ thể cần, cái lượng những cái khoáng chất hoặc là chất đạm hay là vitamin vào cơ thể để tốt cho xương ấy, thì cái việc đấy nó khó hay dễ đối với những người như chúng mình? Có. Thứ nhất là mình tính toán không nổi, đúng không ạ? Rồi là cái việc là ngoài cái việc tính toán được đi chăng nữa thì thực phẩm tươi nó khác, còn khi nấu chín lên rồi thì cái hàm lượng vitamin, khoáng chất hoặc là protein nó còn nguyên như lúc còn sống không cả nhà? Không còn nữa. Đấy, chưa kể là lại còn cách nấu nữa cơ. Ví dụ như là ăn sống thì nó khác, mà luộc sơ thì nó khác, mà ninh nhừ nấu kỹ nó lại khác cơ. Thêm mới hóc búa chứ này, đúng không? Ví dụ cũng là một cái miếng thịt hoặc là cũng là một cái thực phẩm rau củ quả, ăn sống thì cái lượng vitamin khoáng chất đưa vào người nó khác, còn luộc lên thì nó lại khác, nhưng mà lại còn ninh nhừ nấu kỹ thì nó lại còn khác nữa cơ ạ. Thế thì những cái đó chính là những cái vấn đề ạ. Vậy thì giải pháp khó thì mình không làm được thì tội gì phải làm cái khó, mình làm cái dễ đi ạ, được không ạ? Có những thứ dễ hơn người khác người ta làm cho mình rồi thì mình chọn cái dễ, thế có tốt hơn không? Đỡ phải đau đầu, đúng không ạ? Vừa khỏe đỡ phải đau đầu, nghĩ đầu óc nghĩ để kiếm tiền làm việc khác, được không ạ? Thế thì thực tế là những bữa ăn hàng ngày mặc dù là rất là nhiều vitamin khoáng chất nhưng mà nó vẫn không đủ ạ. Nhà mình có biết là cái lượng vitamin khoáng chất một ngày cơ thể cần là bao nhiêu ạ? Tối ưu là 90 loại, trung bình là 40, còn tối cần thiết là 20 loại. Thế ăn làm sao được từ thực phẩm thông thường một ngày mấy chục loại vitamin khoáng chất vào người, có mà ăn đến hàng chục loại món ăn một ngày cũng không đủ được đâu ạ, đúng không ạ? Mà có ăn hết thì thừa calo lại béo phì. Cho nên giải pháp đấy chính là mình phải có những cái thực phẩm để thay thế hỗ trợ cho nó tốt. Thế thì cái giải pháp ở đây luôn luôn nó là những cái giải pháp liên quan đến kiến thức. Nhà mình có đồng ý không ạ? Tóm lại là nó phải có kiến thức thì nó sẽ biết cách. Thế giải pháp ở đây là chương trình đưa ra đấy là nhóm dinh dưỡng. Thế thì cái bữa ăn lành mạnh cung cấp 21 loại vitamin và khoáng chất. Nhà mình có biết là cô Huyền có biết là cái lượng canxi trong một cốc F1 là nó sẽ đáp ứng được bao nhiêu nhu cầu canxi một ngày cơ thể cô cần không? Một cốc F1 thôi, chỉ có F1 thôi, chưa có cái khác. Cô biết Khoảng không? 9. Một cốc dinh dưỡng F1 cung cấp cho cô khoảng 70 mg canxi một ngày. Thêm cơ thể nhu cầu cơ thể cần 700 mà một cốc F1 được 70 có nghĩa đáp ứng được bao nhiêu rồi? 10%. 10. Chương trình của mình là ăn mấy bữa F1? 2 bữa. Hai bữa thì được bao nhiêu? 20% rồi. Nguyên 2 cốc F1 là được 20%, đúng không ạ? Ngoài ra thì mình có thể sử dụng thêm viên canxi của Herbalife là một ngày 3 viên. Thì một viên là có 330 mg. Thì 3 viên là bao nhiêu? 1000 rồi. 1000 đúng không? Đấy. 3 viên canxi thôi đã đủ nhu cầu canxi một ngày. Nhưng mà ngoài canxi ra trong cái extra can của Herbalife nó có D3, nó có bo, có magie và đặc biệt là canxi Herbalife là canxi thực vật. Nhà mình có biết là canxi thực vật thì nó sẽ khác gì với canxi hóa dược không? Có ai biết không? Canxi hóa dược thì nó bị nóng cặn thận, sẽ dẫn đến các loại sỏi. Đúng. Canxi thực vật thì không có hấp thu được hết thì nó bài tiết hết ngay qua nước tiểu. Còn đâu canxi hóa dược mà nó đưa vào mà nó nhiều quá mà nó không hấp thu được hết thì nó nắng cặn ở thận thì nó tạo sỏi. Thế là bác sĩ dặn là nếu mà uống canxi mà bác sĩ cho là chỉ uống buổi sáng này, không được uống buổi chiều. Nhưng mà với canxi của Herbalife nó là canxi thực vật thì cô có thể uống sáng, trưa, chiều, tối. Ví dụ như là mình uống canxi mà theo kiểu bác sĩ kê của hóa dược ấy thì là nó uống theo đợt. Có nghĩa là chỉ uống trong đợt 1 tháng, 2 tháng xong phải dừng. Đúng không ạ? Nhưng mà canxi của Herbalife cô có thể uống quanh năm suốt tháng, bởi vì cái đó nó giống như là cô ăn tôm cua cá thôi. Nó là thành phần thực vật cho nên là nó hấp thu đào thải ngay lập tức nếu như mình không sử dụng được hết. Thì mình hình dung không ạ? Điều tuyệt vời là công thức extra can của Herbalife là công thức độc quyền. Và trong đấy người ta nghiên cứu là ngoài canxi thì trong cái thành phần cái lọ đấy nó cần phải có những cái gì khác, và thành phần bao nhiêu, hàm lượng bao nhiêu thì nó sẽ tối ưu. Thì cái viên đấy là người ta tính toán hết rồi. Cho nên là việc của mình là cứ đều đặn một ngày 3 cái viên đấy cộng với 2 cốc F1 là được 1.200 gần 1.200 mg canxi.
Chưa kể là thỉnh thoảng vẫn ăn tôm cua cá hoặc những cái thực phẩm giàu canxi khác, đúng không ạ? Đó. Rồi là mình lại được hướng dẫn ăn nhiều đạm nữa. Ngoài ra thì Herbalife có cái sản phẩm Joy Support là bổ sung glucosamine. Nhà mình nghe cái từ glucosamine có quen không? Quỳnh nghe có quen không? Glucosamine. Có biết glucosamine là để làm gì không? Về khớp đấy ạ. Chúng là bổ sung chất nhầy cho khớp. Đúng không? Khớp là nó thường thường nói về dịch khớp mà, chất nhầy mà. Thì glucosamine chính là một trong những thành phần bổ sung chất nhầy cho cái khớp đấy. Đấy thì chính là giải pháp của nhóm dinh dưỡng, đấy chính là bữa ăn lành mạnh này. Bộ bổ sung cho xương khớp, Extracan và Joy Support. Nhưng mà cái số 4, giải pháp số 4 chính là giải pháp kiến thức về dinh dưỡng và lối sống. Thì mình sẽ có một cái giải pháp hoàn chỉnh, hoàn hảo cho vấn đề về xương khớp, đúng không ạ? Mình có sản phẩm rồi đấy, nhưng mà mình thiếu kiến thức về dinh dưỡng, thiếu kiến thức về lối sống thì chắc chắn là mình cũng không đạt được đâu ạ. Cụ thể là mình có thể ăn F1, mình có thể uống canxi, mình có thể dùng Joy Support, nhưng mình không uống đủ nước thì điều gì xảy ra đối với xương? Chả có điều gì xảy ra, đúng không ạ? Chắc có điều gì xảy ra nếu như mà mình dùng trên trời dưới biển các thể loại nhưng mà nước thì không uống đủ, đúng không ạ? Đó, cho nên là những cái kiến thức về dinh dưỡng nó là một trong những chìa khóa để mình muốn sử dụng bất kỳ một sản phẩm gì đều có kết quả vượt trội, đúng không ạ? Cho nên là mới sinh ra cái việc là cần phải học ăn, học những